Đố bạn Duyên kể được 5 nhân vật trong anime có sức mạnh liên quan đến các vụ nổ. Reze trong Jasmine, Bakugo trong My Hero Academy, Deidara trong Naruto, Mr. Fire trong One Piece, Goliath cũng trong One Piece. Bonus thêm 3 nhân vật nữa là King, Usopp và Buggy. Ủa? Gì vậy? Ba nhân vật này thì nổ gì? Với sức mạnh gió vương tạo ra các vụ nổ lớn bằng mồm. Ok.